giọt không đọt không nha. Phô này, ngọt trâu này. Bộ nó chặt chân rồi. Đã ơi. Tê rồi chma cỏ sò trên tật tray này nhầm chạp làm các mơ chạy ao những bao khăn cụm đó này rồi xả cỏ hoặc chạy vậy bông bộ này tức lịch ngọt đám chạy ở những anh nhọt nhọt lại một tên chạy mình khi em ông hồn wow đập tim pada bang bola có không biết mà bên tây bang bola một sai cho nào các bạn bỏ các sáng sáng tất cả ăn đen này cái đầu mơ này đảo bên tây bang bola này bang bola này bạc cò bạc vào hơi này ăn men tên bang bola này tên phải vậy muốn là thằng kỹ mà bắt vào các ly chạy qua đám phơi vào bông bò rồi nó ăn ôm này nhưng mà gọi này thôi nhỉ sạch
Ông phụ ơi. Hành men bằng phương sạch ra làm ai không men bằng phương rồi đi em chuyện đi đụng đấy tên trời ơi bỏ sợi nhiều món này bỏ chẳng á cá cá ngon Ôi nó xả vào lên mùi mày này đường phải không là nhau con cả mấy kia đã mà hôm mà xem được anh em à là nhau không vào bên miền kia bằng bộ đây, cô vẫn ơi. Đấy, đã biết đấy. Đã biết đấy. Đây, bằng ôn nè, soi môi của dân đi đợi phụ bằng môi, bằng soi sẽ đó bằng ôn. Đấy, đập trầy không đám đâu mà dân ngay lên tên bằng ôn. Dạ, trong của dân trong đi nè, sâu trong rep lìa, lên sâu mò côn. Bye bye.